sustaining, and that winds also are looking really good, around 2.5 miles per hour, so hardly anything at all. Really couldn't ask for better conditions for a splashdown day. We kind of threaded the needle once again, almost like we did on launch with the weather today. Your upper limits for wind were about 10 miles an hour, so we're well below that threshold for a splashdown today. The Dragon coming up on 82 miles in altitude, continuing to dip down. We're expecting that entry interface to start pretty soon, where the vehicle itself is really going to start heating up. It's going to continue to use its Draco thrusters to maintain its attitude as it continues through the Earth's atmosphere, and we'll have that calm blackout coming up in just a couple of minutes as well. Just heard the cabin purge has started again. This is when they're going to flush the cabin of Dragon with cooled air. They're also going to do a suit purge, running cooled nitrox through the suits for Bob and Doug just to keep things at a comfortable temperature for them as the capsule goes through the re-entry and starts to heat up. So like we said, we are anticipating a brief blackout period where we're unable to communicate with the capsule. We're expecting that to start in exactly 3 minutes. That will last for 6 minutes total, and during that time we will be unable to command the vehicle or receive telemetry. That being said, Dragon is designed to be fully autonomous, so it's driving itself anyway. So Bob and Doug will stay fastened in their seats. Like I said, that anticipated loss of signal, or as you'll hear it called LOS, is anticipated to last for just 6 minutes. During that blackout period, the capsule will encounter what's known as entry interface. This is when the capsule is now really in the Earth's atmosphere and beginning to be subject to aerodynamic forces. This is also when a lot of that friction will begin to build up and raise the external temperatures. Dragon SpaceX, we show 2 minutes until predicted calm blackout. We will see you on the other side at 1842. Dragon copies 1842. We'll talk to you then. So there's that heads up communication from Mission Control to Dragon Endeavour, confirming that comms blackout. Like I was saying, during the blackout, the Dragon capsule will be going through entry interface, where it is encountering aerodynamic forces, really starting to build up the external temperature and that external temperature will reach about 3,500 degrees Fahrenheit. However, the interior of the cabin is environmentally cooled, so Bob and Doug should remain comfortable during their descent. There will be cool air flowing not only through the cabin itself, but also through their suits. The suits have sensors on them that are able to detect the temperature inside that suit, and once that sensor reads that it has reached the maximum temperature threshold, it'll flush the suit with some cool air and really circulate and cool it down. All right, well, we are right around that estimated blackout time. As we heard the call, we'll see them on the other side, expected to regain that communication at about 42 minutes after the hour. So for these next 6 minutes, they're already less than 60 miles in altitude. And this is when the capsule is really heating up during that reentry, reaching temperatures of around 3,500 degrees Fahrenheit. As again, you're essentially hitting the atmosphere more than 17,000 miles an hour
and the friction building up that plasma around the spacecraft. And that's what's going to prevent us from talking to Bob and Doug or getting data back from the spacecraft for the next 6 minutes. Its flight computers are in control, though. It's going to continue to maintain its appropriate trajectory and attitude, having attitude determination devices on board the capsule, not reliant on communications with satellites. And it's going to continue Dragon down the correct path for this splashdown off the coast of Pensacola. So we are in that blackout period. We're going to continue to stand by until we get them on the other side. Xin chào mọi người. Ngày hôm nay là cũng là một ngày đặc biệt khi mà tàu vũ trụ CrewDragon sau một thời gian ở trên trạm không gian quốc tế thì ngày hôm nay bay trở lại trái đất. Đã rời trạm không gian vũ trụ ngày hôm qua. Giờ đây thì chỉ còn khoảng cỡ chừng chưa tới 10 phút nữa là sẽ đáp xuống. Phía biển của Florida. Tàu đang xuống rất nhanh và bây giờ là sắp sửa tới có 6 phút gọi là 6 phút không liên lạc được với tàu vũ trụ. Trong 6 phút này thì không có điều khiển được từ trạm điều khiển này mà tàu sẽ tự bay, tự điều khiển. And stabilization of the spacecraft, and then less than a minute later they'll detach and the 4 main parachutes will deploy. You'll see them come out and look kind of closed up initially, and then they'll do what's known as reefing, opening up in really 2 different stages just to minimize the immediate loads on the parachutes themselves. Those main parachutes will come out at an altitude of about 6,500 feet, with Dragon already slowed down to 119 miles an hour, and they'll do the rest of the slowing the whole way down until we splash down in the Gulf of Mexico. We should be 10 minutes away from splashdown. Còn khoảng cỡ chừng 10 phút nữa là tàu sẽ rơi xuống biển. So right now we're getting our cameras on the WB-57 airplane, which is in the area, getting those cameras ready to give us our first glimpse. Nếu mọi người còn nhớ thì cách đây không lâu tàu đã bay coi như là lần đầu tiên sau nhiều năm có một chuyến tàu vũ trụ đưa có người từ đất của Mỹ bay lên không gian quốc tế. Sau thời gian dài Mỹ phải thuê lại các chỗ đi từ phía Nga. Giờ đây thì 2 phi hành gia đó bay trở lại. And due to the plasma building up on the exterior of the vehicle, we're unable to communicate or send commands, but Dragon is fully autonomous. It is steering itself. And right now, Bob and Doug tàu vũ trụ thì tự điều khiển, không cần phải có cái sự điều khiển của các phi hành gia bên trong tàu. Dragon SpaceX com check. So we're still inside that anticipated blackout window. It does look like we are getting maybe some sporadic data starting to peek through. This is why you heard that communications check with the spacecraft. Hiện nay thì từ dưới mặt đất vẫn còn liên lạc được với tàu vũ trụ đang bay đó. Nhưng mà họ đang đợi có một cái khoảng thời gian 6 phút là không có liên lạc được, tại vì khi mà tiến vào với tốc độ. Copy, we've got you 5x5 as well, Doug. Looking good, and you can expect an automated chute deployment.
All right, really good news there. We have come out of the blackout period and we have reestablished connection with Dragon Endeavour with NASA astronauts Bob Behnken and Doug Hurley on board. Bây giờ thì lại được thông báo rằng là cái khoảng thời gian không liên lạc được đã vừa mới qua. Bây giờ họ mới bắt lại được liên lạc với lại các chuyên gia trong tàu vũ trụ rồi. We should just be about 2.5 minutes away from that initial drogue chute deploy. Yeah, 2 minutes and 26 seconds. AGPS has converged. Copy that. You may have heard earlier that Bob and Doug are currently experiencing 3.5 Gs. Not too bad. That's about what they pulled during the ascent phase. Just like a mild roller coaster. So the vehicle is now over the Gulf of Mexico. It is approaching the landing zone off the coast of Florida near Pensacola, and there Họ nói rằng là chiếc tàu hiện nay thì đang bay qua cái khu vực ở vịnh Mexico. There it is. The first view Giờ from có the thể nhìn thấy được từ phía dưới. WB-57 airplane. It is dipping in and out a little bit. This is going to be an infrared camera showing us Dragon re-entering. We have that comm back with Bob and Doug. You heard AGPS is converging. Dragon has 3 GPS units that it uses actually in the parachute deployment process as it helps. Khi mà tàu xuống gần tới nơi thì sẽ có bung ra hai lần bung ra những cái dù, tức là dù rất đặc biệt. We're standing by for the drogue chute deployments. We should be just under 5 minutes away from splashdown. Bây giờ thì chỉ còn có khoảng 5 phút nữa là sẽ có thấy cảnh gọi là tàu rơi xuống mặt biển. About 14 kilometers in altitude, 8.4 miles, continuing to descend. There on your screen, we have a shot of the capsule as it is preparing to deploy those initial parachutes, the drogue parachutes. Bây giờ chúng ta sắp sửa nhìn thấy cảnh bung dù parachutes help slow the vehicle down. Để mà có thể làm chậm lại cái tốc độ rơi xuống của tàu. Sẽ bung ra một cái loạt dù phụ trước, sau đó bung ra cái loạt dù chính sau. The capsule is going about 400 miles per hour. Decelerating quickly. Bây giờ là nó đi ở tốc độ là 400 dặm một giờ. And standing by for drogue deploys. Chúng ta thấy tàu đang rơi xuống, đang bay xuống hơn là rơi xuống. Visual, 2 drogues out. Và bây giờ chúng ta thấy đã thấy 2 cái dù đầu tiên bung ra rồi. They should be detaching in just a few moments, and then we'll see 4 parachutes, the main parachutes deployed. Dragon under drogues. Drogue, verify quick comm reconfiguration. Thank you. So essentially what just happened there is they reconfigured... Solo, if you can just relay status of the fast boats and the recovery as you get them, we would appreciate it. You bet, absolutely, Doug. Wilco. So what just happened there, you heard, chúng ta vẫn nghe cái tiếng giữa các thuyền gia bên trong tàu vũ trụ trao đổi lẫn với lại cái bên ngoài trung tâm. Into the recovery team, so that if they can hear feedback from Bob and Doug directly as well. Now, we talked a little bit about SpaceX Endeavour. You can let Ben and James know we're doing pretty good so far. Bên trong các thuyền gia vừa mới nói là chúng tôi rất là khỏe. Thanks for that update. Really good news there to hear that they're feeling good, and they can let the Và flight surgeons người ta nói know rằng that rất là tốt để nghe được rằng là các chuyên gia nói rằng họ cảm thấy là tốt. All right, and it sounds like we do have one of our folks that's on location there with the recovery forces, NASA's Brandy Dean. She's joining us by satellite phone. Brandy, if you can hear me, I mean, what is it like right there in the water? What was it like to watch them splash down? For the test of
I think that will, once we get it up and operating, I'll let you know. Okay, SpaceX copies. We'll be ready for that in just a couple minutes. We should have the go for you in just a moment. Please Cảm stand by. ơn các bạn Cần Lê, Minh Trường, Hiền Lê, Trịnh Văn Phạm, Kim Trần, Yến Nhi Nguyễn đang xem và có những cái tương tác như thế. I can hear you, but they're good. Bây giờ đây thì các tàu, cái lực lượng tàu cứu hộ vẫn đang thu xếp để mà vớt cái tàu vũ trụ lên trên một cái tàu để chạy vào. Chuyến nếu mà mọi người còn nhớ thì cái chuyến mà phóng lên á, cái hôm phóng lên là coi như là đã dự định cái ngày hôm đó, tôi không nhớ rõ ngày nào, nhưng mà cuối cùng thì phải ngừng lại, đợi một cái ngày khác, tại vì bữa đó là thời tiết không có được tốt. Xong rồi, nhưng mà ngày hôm nay thì dù có thời tiết có trong đời là xấu nhưng mà tàu vẫn phải xuống thôi. Khi mà xuống nó không có chủ động như là khi mà lên, cho nên là cứ vậy xuống. Nhưng mà lại hóa ra là thời tiết rất tốt ngày hôm nay, không có bão. Florida hiện nay đang trông đợi một cơn bão đánh vào. Florida thì chuyện bão vào Florida là rất bình thường, giống như là bão miền Trung vậy đó. Lúc nào cũng có bão, tới mùa là có thôi. Này là cái hình ảnh từ trên máy bay nhìn xuống, tôi thấy cái tàu We'll try one more time real quick. We have NASA's Brandy Dean out with the recovery forces. Brandy, if you can hear me, what was it like to watch this Dragon come down under parachutes? Oh, it was amazing. I wish everybody could have had my view. It was such beautiful sight. It was a gorgeous day. The water is calm. Really the best weather we could have asked for. And we did. We heard the sonic booms as it made its way bạn back. hay lắm, bạn nói cái này là hơi nặng nha. Nhiều khi chữ nó chạy từ lên xuống dưới, mình chỉ nhìn thấy tôi chỉ nhìn thấy khúc dưới thôi. Nhưng mà trên nhưng mà bạn nói nặng quá thì không nghe. I mean, we talked so much about the weather. You said it looks great. What was it like on the ride out there? Has it just been kind of clear skies and clear seas the whole way? Thời tiết thì như một lần nữa nói là rất tốt, bầu trời thì trong. Chúng ta đang nghe cái giọng từ cái phía của các nhân viên tường thuật của NASA này, nói qua. All right, well, we're not getting any views on the boat, so what kind of activity is taking place right now? We're able to see the fast boats approaching the capsule. What's everybody doing on the boat to just kind of get everything ready? The boat's also making its way towards the capsule. I can't see it with my rear eyes, but yeah, we're getting closer. Everybody's been kind of standing by. Cái âm thanh của người này hơi bị vấn đề tí. All right, copy that. Well, we're going to keep watching from here. Thanks for calling in, and thanks for being out there with everybody and getting us these great views. It's really incredible. Thanks, Brandy. Hope to get you back in port soon, and we'll talk to you back in Houston. Đã có trung tâm điều khiển ở Hawthorne làm việc với lại trung tâm điều khiển ở Houston, theo sát cái vụ hạ cánh ngày hôm nay. Install the rigging equipment required to hoist Dragon out of the water. The other fast boat is actually collecting the parachutes from the water. We definitely want to bring those back on board with us. But shortly here, we should actually see one of the team members
crawl up onto the side of the capsule in order to install the rigging, like I mentioned. That particular team member is highly experienced and highly trained. Hiện nay thì các climbing on top of an oddly nhân viên shaped được thing huấn luyện rất in, tốt, you know, đang the làm cái ocean chuyện là could be thu a thập little tricky, so mấy this cái person has dù đó, undergone a lot thu thập mấy cái hours dù and lại, cũng như hours là of training and tập certification sát in với lại cái tàu order vũ to trụ để perform mà this gắn very những cái important thiết task. bị Down the vào right-hand side of your screen, để we mà see lát a nữa second có cái tàu fast lớn boat mới từ approaching. đó mà có thể Of course, móc both of cái tàu these vũ trụ boats, lên tàu lớn. needed to wait for their cue from the water recovery lead in order to approach Dragon after splashdown. Again, that was just to make sure that there weren't any toxic vapors in the air. And now that they got the all clear, we do see them beginning to work on and around the Dragon capsule. So even though the camera's a little shaky, that water looks super, super duper smooth, almost like glass, which is certainly ideal for a water recovery. Thuyết minh viên nói rằng mặc dù là cái camera nó bị rung rung nhưng mà chúng ta vẫn thấy cái mặt biển hết sức là im lặng trong thời điểm này. Đó là một cái thuận lợi rất là lớn, tại vì nếu mà hạ xuống mà nhằm cái lúc mà biển đang động đó thì cái việc mà là lắp đặt mấy cái dụng cụ vào để mà kéo lên nó cũng khó khăn hơn. Hiện nay là coi như là tàu nằm im một chỗ, giống như là nằm trên mặt nước, mặt đất vậy. Vapor tests came out positive, or rather negative, which is a positive thing. So the team was able to approach, and now the crew member that is installing the rigging is on top of the capsule. It's difficult to see there because the slower vessel, the primary recovery ship, is a little further away. But as we heard, bạn Vĩnh Phụng nói là tại sao phải rơi xuống biển mà không đáp xuống đường băng như tàu con thoi trước đây, có phải tốt hơn không? I'm sorry. Con thoi đi thiết kế để mà bay ngang xuống, còn cái tàu này phải thả dù xuống. Có lúc thì họ thả dù xuống biển, có lúc thì họ thả dù xuống mặt đất. Còn nếu mà tại sao mà phải không làm như vậy, có phải tốt hơn không, thì có lẽ bạn nghiên cứu thêm để thấy được là khoảng cỡ chừng mấy ngàn kỹ sư của SpaceX với lại NASA họ làm việc mấy năm trời thì nó có thể là tốt hơn cái cách suy nghĩ hay không. Detaching from the spacecraft right before the deployment of the mains automatically detaching immediately as Dragon detected splashdown. All of that happening right per the timeline. Yeah, we've talked a little bit about the hardwired buttons that Bob and Doug have on their seats and in their control displays, and cutting the main chutes is one of those buttons. In the event that they weren't automatically cut after splashdown, Bob and Doug would have had the ability to do so. If the winds were stronger and they caught the parachutes, it could certainly create a condition where the capsule could be moved unintentionally by those dragging parachutes. So definitely want to avoid that. So that's one of the few buttons that are hardwired into the cabin for the crew. Chúng ta thấy những cái tàu nhỏ vẫn cập vô để mà đang làm việc xung quanh cái tàu vũ trụ đó. Họ gắn những cái thiết bị để lát nữa có thể móc được nó lên trên cái tàu lớn. By that point, all the rigging will be affixed, and then they'll be able to use the A-frame hydraulic lift on the back of the vessel to begin to pull Dragon up out of the water. Bob and Doug did report they're seeing the guys climbing around outside their window on the capsule, getting that rigging affixed. Still doing good from all of their reports. And we're just going to see the vessel continue to close in. It's a little over 1.3 nautical miles still away, but you can see things starting to sharpen up in our view as it does draw in closer. One thing I didn't get to mention as the sequence events was happening, everything was going so quickly, just before the drogue deployment, the seats automatically rotated to about 26 degrees. And so if you think back to when we saw Bob and Doug while they were still on orbit and during the deorbit burn and all their departure burns, they were actually laying closer to on their backs at the 40-degree position, where essentially they were looking up
at the top of Dragon capsule, like their stomachs were facing the top nose cone there. At this point, the seats would have rotated, so they're in a little bit more of an upright position. That's done to ensure that the loads experienced from landing are, doesn't hurt them. So at this point, they are not really laying on their backs in the ocean. They are seated upright a little bit, which would allow them to have a better view of the team working to install rigging equipment. Thuyết minh viên đang nói tới cái vấn đề mà cái kỹ thuật của cái ghế thiết kế bên trong tàu đó, qua nhiều cái giai đoạn của tàu bay từ trạm không gian quốc tế bay xuống dưới đây đó, thì cái tàu nó có nhiều cái vị trí khác nhau, cho nên là bên trong cái ghế luôn luôn là thiết kế để mà khi mà vào tới cái vùng mà có sức hút của quả đất rồi đó, thì thì cái ghế luôn luôn là ở cái vị trí mà các phi hành gia mà có thể ngồi theo cái thế thẳng lên, ngửa lên một tí. Còn bây giờ đây thì cái ghế nó đã xoay ở cái thế mà các phi hành gia ngồi gần như là ngồi thẳng, và nhìn thấy được những cái việc gì đang sử dụng, đang hoạt động xảy ra bên ngoài cái tàu. They will remain in their seats throughout the entire recovery process, essentially until it's time to get them out. Like I said, we are expecting to lift Dragon onto the Go Navigator recovery ship in about 21 minutes. Tàu sẽ được móc lên trên một cái tàu cứu hộ trong khoảng từ 21 phút nữa. Also known as exit. And we did hear the rigging is pretty much complete, so right as they arrive there at the capsule, the main recovery mọi vessel cái thiết bị lắp vào cái tàu để mà kéo thì đã xong rồi, cho nên bây giờ họ rời xa ra cái tàu. So now as the recovery vessel Go Navigator is getting closer to Dragon, Dragon's position there off the coast of Pensacola, Florida, we're able to see the capsule in a little bit more detail. Giờ chúng ta có thể thấy được chi tiết của chiếc tàu vũ trụ. Certainly no longer a bright shade of white. Bây giờ thì nó không còn màu trắng nữa. Cái tàu nó bắt đầu bay đi thì nó màu trắng, bây giờ nó thành ra màu đen rồi. Tức là nó đã đốt cháy trong khi mà tiến vào cái tầng khí quyển. Nhưng mà mặc dù bên ngoài nóng như vậy, bên trong là coi như luôn luôn cái nhiệt độ là ở bình ổn cho các phi hành gia bên trong. Hiện nay thì cái hệ thống điều hòa không khí bên trong vẫn hoạt động tốt, vẫn có năng lượng ở trong đó, vẫn có năng lượng để mà đang chạy bên trong một cách bình thường, chứ không phải là một cục sắt không còn điều khiển. Bên trong hoàn toàn là đầy đủ tất cả những thiết bị để mà trao đổi ra với bên ngoài cái trạm kiểm soát. Bây giờ chúng ta thấy là coi như là mặc dù là nước rất là êm, nhưng mà tàu cũng nằm trong cái trạng thái lắc lư qua lại nhiều. Nếu mà bình thường thì có lẽ là ngồi trong đó sẽ chóng mặt lắm. Nhưng mà đối với lại các phi hành gia vũ trụ thì cái chuyện mà gọi là lắc lư hay là lộn ngược, lộn tới lộn lui đối với họ là cái chuyện nhỏ, cho nên là sẽ chắc là không có vấn đề bị say sóng trong cái trường hợp này. Người thường mà ngồi lắc lư như thế này thì say sóng. So we are being advised that the recovery team is radioing out to the vessels in the water near CrewDragon to vacate the area so that we're able to extract Bob and Doug safely. Also for the safety of those folks in the area as well, not just Bob and Doug. Yeah, this is obviously a dynamic operation. One of the first things we do is make sure there aren't essentially poisonous fumes around the capsule, so something like this just really
can endanger the whole thing, endanger the crew members and endanger themselves. So the SpaceX team's moving in to try and get them away so they can safely recover the Dragon capsule and get Bob and Doug on deck and safely inside their medical quarters. So we can see them, they're getting a lot closer. We expect about 10 minutes or so until they should be in position. All the rigging has been Chúng ta affixed thấy on rất the là rõ Dragon capsule. hiện nay. And once they arrive, they'll be able to use that hydraulic lift to get Dragon up and out of the water. Sẽ có cần cẩu móc cái tàu vũ trụ So the này lên. recovery vessel Go Navigator is getting closer and closer to Dragon Endeavour as it awaits its recovery, or as it awaits to be hoisted out of the Gulf of Mexico. Again, we landed just off the coast of Florida near Pensacola. Đây là Maybe next time we tàu should đang nằm ở vị announce trí our landing zone. vùng vịnh Oh, there we got a shot from our WB-57 plane. It looks like that area has cleared out significantly. ngoài khơi So của that is good Florida to ở see. Pensacola. And we're also hearing that all of the parachutes have buoys on them, so also good news as the recovery process continues for SpaceX Demo 2. Tất cả những cái dù đã được thu nhặt lại một cách Dragon SpaceX for comm reconfig. thành công. Go ahead, Mike. Hồi nãy thì họ phải nói là cái lúc mà tàu khi rơi xuống vừa mới chạm nước á, thì nó có nó cũng có những cái loại chất độc cơ xung quanh, nên họ phải đợi cho cái chất độc đó nó tản đi thì mới tới để mà làm việc đó, để cho nó tránh cái sự độc hại. So as the main vessel gets closer, it's going to back up and get its hydraulic lift set up right next to the Dragon capsule, still in the water. Bob and Doug still inside, just waiting for that recovery. We should start the hoisting operations in the next 10 to 15 minutes. Hai phi hành gia vẫn còn nằm ở trong cái tàu vũ trụ và trong đợi khoảng chừng 10 đến 15 phút nữa là sẽ được câu lên. And then they'll move it underneath the helipad into essentially the crew recovery area where they'll have a platform right up to the hatch. They'll be able to open up the hatch. SpaceX medical doctor will be the first one through the door, able to do a quick check-in with Bob and Doug on their status, and then he and the other medical doctors, flight surgeons, and trained technicians will begin to help them out of the capsule. Khi mà cái tàu này đã được đưa vào và mở cửa ra thì hai vị này sẽ gặp đầu tiên là những người bác sĩ để mà kiểm tra sức khỏe của họ rồi giúp cho họ bước ra khỏi cái tàu vũ trụ này. Again, this is a view coming from the WB-57 plane as it is circling the area. Đúng rồi, chắc bạn Đức Nguyễn nói đúng, chất phóng xạ đó lúc mà họ vừa mới xuống thì họ phải đợi một lúc để tản cái chất rồi họ mới tới. Again, we are anticipating that lift to begin in just under 15 minutes. We're approaching 14 minutes here. And then in 21 minutes, chúng ta thấy xung quanh an open hatch. Có khá nhiều những chiếc tàu xung quanh. Còn chiếc tàu này là cái chiếc tàu mà họ sẽ câu lên nè. Đây là cái tàu vũ trụ đây. Tất cả những cái tàu cứu hộ đây. Và cái tàu mà sẽ câu lên là cái tàu đây. Đây, cái góc này thì chúng ta nhìn thấy từ cái tàu câu vào đó. Họ lát nữa họ sẽ câu lên và đặt cái tàu vũ trụ ngay chỗ này. Go Navigator, our primary recovery vessel here. So it's CrewDragon is also accompanied by the fast boats that are helping to bring it in closer.
And there you can see a couple of the recovery team members on the deck, and also just Tôi thấy có behind một them, vài thành we viên get đang a làm việc ở first đây. good view of the nest. Đó, Yes, đứng so cái góc này this nhìn is thấy rất rõ. essentially the Họ nest in the sẽ background câu there. Dragon cái will tàu be vũ hoisted trụ using từ the hydraulic cái tàu lift đó đang nằm đâu đây out nè. of the water and into Câu that vào đây. nest. That nest will then be pulled towards the camera from Đặt this lên view cái bệ này. towards those individuals on that upper deck there, and that's where the Dragon SpaceX com check. Tuyệt vời. Việc này thì chúng ta có thể nhìn thấy anh này với cái đồ trang bị của anh này đứng đây là một người photographer, nhiếp ảnh gia tham gia để mà gọi là chụp ảnh này lại. Anh đây nè, phóng viên ảnh đó. All right, so good news there. We're getting ready to see Dragon to be lifted out of the water and into the recovery nest. As I was saying, that nest will be pulled towards the camera, towards that upper deck that we saw there. That's where the medical stretchers will be waiting. Dragon SpaceX. Chính xác tới từng chi tiết. Recovery personnel are completing final checks and preparing to translate you to the egress platform. Be happy. Thank you. Có mấy bạn For nói the chuyện first time in không có 2 thích months, hợp gì, tôi NASA phải astronauts loại Bob mấy bạn ra mới Behnken được and thôi. Doug Hurley are. Sau cái buổi sau khi mà họ về như vậy thì họ sẽ có một cái buổi họp báo nữa. Bây giờ họ cũng vẫn còn đang làm việc ở bên ngoài. And if you look closely immediately above the hatch, you can see the area where you can see them working in now. That's where those drogue chutes deployed from. The two circles on either side were where the mortars were. The main parachutes now hidden by the platform underneath the side hatch. So the crew is in the process of removing the side hatch. We can see that Go Navigator is in transit. It is making its way back to the Pensacola Naval Air Station. However, Bob and Doug will get a ride from the recovery vessel via helicopter. Một lần nữa là SpaceX là So again, do we're preparing to open the side hatch, and once that is done, the flight họ chuẩn bị surgeon đang mở cái cửa bên hông của pop his head in, do an initial check, see how Bob and Doug are doing. kiểm tra thôi. And Dragon SpaceX, we got a slight delay due to some potential NTO hits near the side hatch. Kiểm tra cái khóa bên ngoài cửa. Thì một lần nữa là SpaceX là So they're still continuing to do do kind tỷ of phú those sniffs, so Elon checking for any Musk vapors or anything. So those NDO, it's NO2 nitrogen thành lập năm dioxide, primarily can 2002. get detected in the air from the burning Một of cái công ty fuel. về So không they're gian going rất to trẻ continue to nhưng mà just đã qua inspect mặt được around the nhiều cái capsule, công make ty sure that it's hàng không again lớn safe ở for Mỹ the như crew, là safe for the Boeing hay là recovery experts before they get this hatch open. những cái công ty khác để mà Again, có thể moving right along the timeline, nhận được it's những cái hợp đồng since they không splashed gian down của at hãng chính phủ 11:48 hãng NASA để mà làm cái chuyện AM Pacific. tỷ phú Elon Musk là thực ra là người gốc Nam Phi, sinh ra Nam Phi. And so again, they're just pausing the operations for a moment, doing some additional thành lập air cái sampling hãng SpaceX năm 2002 around rồi the prop system. We thành still lập have Tesla, telemetry mua lại being Tesla fed from the năm vehicle. 2003. So flight controllers here in Hãng Tesla Hawthorne hiện nay là able hãng gọi là to nổi monitor tiếng prop về tanks, xe điện propulsion tank số 1 thế giới, pressures, and not seeing any vừa issues tiện with lợi mà those at the vừa moment. lại có rất là mang tính sang trọng nữa.
hãng SpaceX này làm những cái phi thuyền vừa rẻ mà vừa an toàn. Tỷ phú này sinh năm 1971, có nghĩa là năm nay chỉ mới 49 tuổi mà thôi. Ở Việt Nam thì tin rằng 49 chưa qua, 53 đã tới, tức là 5 tuổi, năm xui. Tôi thấy năm nay 49 tuổi mà ông ấy toàn là hết túi này tới túi khác, toàn là thu lợi không. Trong khi cổ phiếu của nhiều công ty mà trong cái thời buổi đại dịch này là rơi xuống một cách tự do, như là hãng United Airlines rơi xuống mấy 7-8 lần, 10 lần. Thì riêng công ty Tesla của ông là cứ tăng hết đợt này tới đợt khác, tăng chóng cả mặt. Dragon SpaceX update, we're still investigating. Looks like we'll be setting up a service section purge. We're working on a ETA for you. Chúng ta thấy là tất cả các nhân viên đều đeo khẩu trang hết, làm việc khi đều làm việc đeo khẩu trang hết. Hai phi hành gia này khi mà đi lên trên vũ trụ, trước khi đi thì họ đã là cách ly nhiều ngày, cho nên là họ rất là an toàn trong suốt thời gian qua. Bây giờ xuống đây thì mới là hết an toàn về vấn đề mà dịch bệnh. In the Gulf of Mexico, just off the coast of Pensacola, Florida, at 11:48 a.m. Pacific, 18:48 a.m. Universal Time, and they have been pulled out of the water and hoisted onto the recovery vessel Go Navigator. And right now the team is thấy có anh photographer chạy lòng vòng này chụp hình. Lây nhiễm dễ nhất là từ mấy anh photographer. Anh đi rất nhiều những cái sự kiện khác nhau để mà chụp hình. Bob and Doug coming out of the capsule, so the team is working to purge the service section in preparation. Nhiều khi chúng ta biết mà lây nhiễm thì nó cái người mà mang mầm lây nhiễm thì không biết. Just a little commentary on the hatches that we've been talking about. So while Dragon's top hatch is used to connect to the International Space Station, that's the one that's located under the nose cone, which is currently hidden there at the top of the capsule. This is the side hatch is what is utilized for ingress and egress, both on the launch pad as well as coming up here on the recovery vessel. When the capsule is docked to the International Space Station, they will use the forward hatch to exit and có ai biết enter hai phi hành gia the này capsule. kỳ này được bao nhiêu tiền hay không? Cũng là một câu hỏi. Chắc chắn là họ sẽ được tiền tốt thôi, nhưng mà nếu mà vì tiền để mà họ làm cái sứ mạng này thì chắc không làm đâu. Những người mà làm cái sứ mạng bay vào vũ trụ như thế này thì họ có cái đam mê về vấn đề vũ trụ, về vấn đề khám phá, về khoa học. Chứ không có cái bao nhiêu tiền mà mua nổi cái sự nguy hiểm của những cái chuyến như thế này. Yeah, with an on-time splashdown, they returned with almost exactly 64 days in space on this mission, just a few minutes shy of that. So I know they're looking forward to it. At a minimum, in a little bit more of a stable condition now that they're on the boat, not in the water. But again, our team's just continuing to step through. They're reporting that they're seeing all of the vapor levels that they initially detected have been dropping, and that service section purge. Dragon SpaceX, we showed that levels are declining, but are continuing with purge. Copy. And in addition, just so you know, we are not seeing any, leak indications or anything like that. These are pretty small levels, but we still need to do the purge at this time. Okay, copy. Yeah, you're reading my mic. We were just wondering if you saw any indications of a leak or some depressurization somewhere, but it sounds like it's just part of the deal. Yeah, that's a good readback, Doug.
Hồi nãy bây giờ thấy vẫn loay hoay với lại cái khóa cửa. Không biết là So we're just bay nhanh quá continuing mất to get chìa a khóa view hay sao. down right at the hatch of the capsule. They are detecting those very small traces of a couple of the hypergalls. The one we've heard specifically mentioned was NDO or NO3 nitrogen or NO2 nitrogen dioxide. They are at very low levels, obviously not at a very harmful level, as we still have people in close proximity to the capsule. They are going through with the purge. They're not seeing any indications of a leak in the service section of Dragon. That's where pretty much all of those different fuel tanks with the hypergalls are located inside the capsule. And we are just about 44 minutes post splashdown. Actually still ahead of the timeline, as we weren't expecting to Đã get được the 40 hatch open 4 phút until tính từ shortly lúc nó before chạm 60 biển rồi đó. minutes, at which point we'd be bringing Bob and Doug out. So this And service Dragon section... SpaceX, another update. The service section purge should begin in a bit under 5 minutes. Right now we're showing NTO about 2x of our personnel exposure limits, and we're hoping once we start the purge, it'll drop down for us. Okay, thanks, Mike. And I'm going to have to correct myself. So it's NTO, that's the dinitrogen tetraoxide, and that's one of the hypergolic fuels used inside Dragon for powering those Draco thrusters. Những cái chuyên viên hiện nay họ đang kiểm tra cái độ nitrogen là cái năng lượng để mà So again, the SpaceX engineers detecting chạy trong cái phi thuyền hiện nay. levels of NTO. It's dinitrogen tetraoxide. It's one of the hypergolic fuels used inside the Dragon spacecraft. Levels higher than they would like, so they're essentially doing a purge Độ to nitơ đó. dissipate any vapors in and around the service section where those fuel tanks reside in the Dragon capsule. We're expecting that to take within the next 5 minutes or so. We were still expecting the crew out inside of an hour, so still on the timeline or a few minutes ahead, and we should be seeing Bob and Doug. Once we see those levels continue to drop around the capsule, we'll begin to step through the hatch opening process once again. Đang từ cái trạng thái không trọng lượng một thời gian dài, bây giờ thì trở lại cái trạng thái có trọng lượng ở trái đất, thì có lẽ là hai phi hành gia này thấy nặng nề lắm. Không biết họ đang làm một cái động tác gì mà kêu gọi mọi người đi ra khỏi khu vực này hết. Hình như họ đang xả cái khí nitơ bên trong đó ra. Ông nói đùa cái vấn đề gọi là liên quan tới cái chuyện mà khóa cửa thôi, chứ thực ra là không phải là cái vấn đề cái khóa cửa đâu. Đây là hiện nay đang cho xả những cái khí ở bên trong còn lại. Chứ không phải muốn mở là mở. The lingering NTO fumes that the team is detecting get flushed out essentially. Đó, họ cho vừa xả mấy cái khí nó ra. Not the interior cabin where Bob and Doug are. It's actually the part of the capsule that is
outside of the place where Bob and Doug are. It's Họ external vừa to xả the cái khí, cái áp lực but khí it's nitơ ra, inside nhưng mà không phải là the cái khí capsule mà ngay itself. trong So cái you buồng can lái think của of hai it vị đó đâu. as Ở the trong đó space cái buồng lái của between hai vị the đó thì rất bình exterior thường, of the nhưng mà cái Dragon lớp bên capsule ngoài đó and the có cái interior loại khí đó space cần phải xả ra. where Bob and Doug are. There's I think the interior pressure vessel Cho nên nãy essentially. chúng ta vừa nghe exactly. xả ra, mỗi lần nghe xả ra là nghe So tiếng Bob ồn, and Doug are một tiếng fine. The nổ air nhẹ that they nhẹ. are breathing is, that nitrox mix that they've been getting throughout the entire duration of today's operations. But it'll be essentially the area below their cabin, completely sealed off from the service section. Yeah, that service section is where there's a lot of telemetry. It's where there are the prop tanks, and we're just making Cái sure lớp that mà họ đang nói tới cái lớp mà lớp không khí so bên that, trong lingering mà nơi mà hai cái phi hành gia ngồi cái buồng lái đó thì nó are bảo bọc swept kín away. bình thường để họ có thể thở bằng cái không khí bên trong đó, They had thở bằng detected cái hệ thống không khí higher trong đó. levels Nhưng than cái they lớp want to bên see ngoài of đó là cái nitrogen lớp mà họ đang cần xả tetroxide. hơi ra That's one of the two hypergolic fuels để mà có thể mở cửa tới. in Dragon, the other one being monomethyl hydrazine. Those two fuels, essentially when thrown together, even without an ignition source, will react. That's what makes them Nhiều cái chi hypergolic tiết kỹ thuật fuels. về vấn đề áp Much suất ở trong simpler, nhiều cái more lớp khác elegant nhau ở trong solution used in a cái lot chóp phi of thuyền hiện nay. on-orbit maneuvering systems in spacecraft. So again, we're just standing by. So as you can see on your screen, there is one crew member that has kind of what looks like a Dragon SpaceX don't have a huge update for you. Just letting you know the service section purge is still in work. Cho nên cái chuyện này nó không phải là bình thường như là máy bay xuống tới nơi thì mở cửa cho hành khách đi ra, phải như vậy. Mà cái này xuống tới nơi là phải có lớp trong lớp ngoài xả ra, rồi lớp ngoài cái áp lực không khí như thế nào, khí nào xả ra rồi mới vào bên trong được. Chúng ta thấy cái nhân viên này nè, mặc đồ giống như là đồ bảo hộ vậy đó. Đó. Tức là nhân viên này là hoàn toàn là không có thở không khí bên ngoài, mà là thở không khí trong cái bình này. Đó. Để mà khi mà họ mở ra là có thể cái khí đó độc họ không có chịu được. Đó, cái mùi không khí từ chỗ trong này xả ra là họ sẽ rất là độc, cho nên họ phải thở bằng cái bình không khí này khi mà làm việc. Are dropping and getting pretty good. We're still continuing with the purge just to be extra sure. Okay, that sounds good, Mike. Thank you. All right, so we just heard the call. The limits continuing to drop on that NTO, that nitrogen. Cái áp lực của cái không khí nitơ ở bên trong đó bắt đầu từ từ giảm dần do họ đang xả ra. Nó phun ra bên ngoài. For those hypergolic fuels are in Dragon. As Kate was talking about, they're not inside the pressure vessel, the section of the Dragon interior where Bob and Doug and their atmosphere exists. They're essentially outside the pressure vessel, but still inside the outer shell of the Dragon spacecraft. Một lần nữa là hiện nay là đang trong cái giai đoạn là xả những cái khí nitơ ở cái lớp ngoài của bên trong cái chõm phi thuyền này đó.
Cái lớp đó nó không có liên quan gì cái lớp mà bên trong hai phi hành gia ngồi ở bên ngoài. We are just about 52 minutes post splashdown. Khoảng chừng 52 phút sau khi chạm nước biển rồi. Như vậy là hai phi hành gia này khi mà bay đi đó thì cũng phải ngồi đợi mãi mới được bay đi. Khi về tới nơi cũng vậy. Về tới nơi rồi thì cũng phải ngồi đợi mãi mới có thủ tục làm mọi thứ và mới đi ra được. Chứ không phải giống như là các bạn gì vừa nói là máy bay vừa dừng lại một cái là bà con xách hành lý chạy ra liền. Không phải như vậy. There we go. Should be one more minute. And then if levels have dropped sufficiently, we'll be able to step back in to the hatch opening process. Ngay cả tới lúc này nếu mà gọi là nói một cách không may mắn là làm mà không có đàng hoàng đúng cách hay là sai sót là vẫn còn nguy hiểm như thường cho hai cái phi hành gia bên trong. Bob and Doug will be getting assistance from the recovery teams while exiting Dragon Endeavour. This is the same process for any returning long-duration crew members, as returning to a gravity-rich environment can, be a little jarring, wreak havoc with our vestibular system. Hai phi hành gia này sẽ được các những người mà giúp đỡ, nhân viên giúp đỡ khi mà họ ra. Nó giống như thủ tục với tất cả những cái chuyến bay trở về khác thôi. Khi mà họ quay trở về mà gặp lại cái tình trạng trọng lượng không khí, trọng lượng trái đất như thế này. Yeah, if you've ever watched long duration crews return on a Soyuz, it's a pretty similar process where they're literally carried out of the capsule and immediately placed down into a waiting chair where they usually khi mà họ đang xả cái chất này ra, họ cũng phải xả từ từ theo đúng cái tiến trình của nó. We don't have a tent, we have quarters, and they're a whole lot closer, so they'll just have a couple of feet to go from the capsule cái áp lực của không khí nó ra phải đúng cái tiến trình. And then once they're in there, they'll get some initial checkouts from their flight surgeons who are on location on the boat with them. These are the people that have essentially been responsible for their health and well-being throughout their mission, both beforehand, all of their pre-flight data takes, offering them support in the lead up to launch, and then the entire time while on board the International Space Station. And then they're right here with the front line, with the recovery teams, ready to welcome them home. So it's been just about a minute since we heard that. Bây giờ có thể nói là sốt ruột nhất là không phải là hai ông phi hành gia này đâu. Mọi người có biết ai là người sốt ruột nhất để mà đi ra trong cái này không? Không phải là hai ông phi hành gia này. Cũng không phải là những người đang ở Việt Nam buồn ngủ mà đòi đi ngủ mà sốt ruột. Có ai biết được người sốt ruột nhất là ai không? Lật lại câu hỏi một lần nữa là ai là người sốt ruột nhất đợi hai người phi hành gia này ra? Có phải là mấy người đang buồn ngủ không? Hay là hai ông phi hành gia đang ngồi đợi không? Đúng rồi. Tôi thấy có một người bắt đầu nói đúng rồi đó. Người sốt ruột nhất là bạn Vĩnh Hoàng nói đúng. Đó là người nhà của họ, vợ con của họ. Mấy người khác đợi là chỉ vì những chuyện khác, còn vợ con họ mới là đợi nhiều nhất, hồi hộp nhất. Yeah, which detector, what number, Mike? Yeah, it'll be detectors 2 and 3 in location 14. Copy. Okay, thanks, Doug.
right, so we just got the call out of the current readings Vợ of both con gia the đình của phi hành NTO, the gia là phải là nitrogen người đợi. tetroxide, and the monomethylhydrazine, either in the parts per million or the parts per billion. But just as an extra safety precaution, Người coi we heard Anil Menon, the medical authority from SpaceX, on the boat, asking the crew to take out some air detectors that they have inside with them, just to do some quick sampling inside the cabin itself. So again, we've said it before, we'll continue to say it throughout, safety the bạn top Cường priority Hồ with this viết nói là mấy con operation. bồ So đợi the nhiều nhất teams thì are chắc going là to be bạn very đó xui methodical buộc ta ra and được make người. sure that everything is in a Mấy good ông này thì setup, không a safe không environment, có not only for the crew không themselves, dám làm vụ but đó. also for our recovery forces. But for now, Bob and Doug still inside of a CrewDragon. We are just 58 minutes post-landing. Đã xuống tới 58 phút rồi, vẫn còn đang làm việc để mà ra. Đây là cái trung tâm dường như trung tâm này là nằm ở Houghton. Trung tâm điều khiển này nằm ở Houghton chứ không phải trung tâm ở Houston. Trung tâm Houston thì thôi tôi thấy nó đông hơn, nhiều hơn. Còn trung tâm này ở Houghton là ngay cái trụ sở chính của hãng SpaceX. Okay, for NO2 on detector 2, it reads 0.0. Quay trở lại hình ảnh của con tàu. Detector 3, it also reads 0.0 for MMH. Okay, great news. 0.0 for detectors 2 and 3 for NO2 and MMH. Thank you very much. That's a good copy. And so Doug Hurley reporting zeros across the board, no traces. Trong thời gian đó thì tàu dường như vẫn còn đang chạy vào đất liền. Vẫn còn đang chạy vào. Trong thời gian làm việc ở trên cái xả những cái áp lực ở trong cái tàu thì cái chóp phi thuyền thì con tàu cứu hộ vẫn đang đi vào bên trong. Cho nên mọi thứ đều gọi là đi song song với nhau. Đúng theo trình tự. Dragon SpaceX for a status update. Okay, so currently our exposure limits are below limits, but the purge is actually doing a pretty good job. We saw NTO go from 3 parts per million down to 1.5 over the last few minutes. So ideally, with a lot of caution, we'd go ahead and let the purge run for a little bit longer, but we want to see how you guys are doing. If you're okay with continuing with the purge versus knock it off and get you guys out of there quickly. Yeah, we're fine hanging out, Mike. No problem here. Họ đang trao đổi với nhau và bên trong cũng cho biết rằng là bên trong vẫn còn ok. Bên ngoài nói là đang làm cố gắng để đưa ra cho sớm chừng nào tốt chừng đó. Yeah, let's just keep everybody safe. No reason to rush. Yeah, we concur. Spacecraft Commander Doug Hurley reporting the crew still doing well in Dragon, so they are good to continue to hang out. Medical authority there on the boat recommending as long as the crew is okay and still doing well inside Dragon, we'll just continue with the purge, trying to get those trace readings of any hypergol vapors all the way down to 0. Because again, we're really focused on not only keeping the astronauts safe, but all of the recovery engineers and medical professionals there on the scene as well. Hiện nay thì so they're going to continue this purge, just dispelling the immediate area đúng là như around vậy. the service section of the Dragon spacecraft. So this is really a series of fuel tanks outside of the pressure vessel. So where Bob and Doug are inside the Dragon spacecraft, which they did some quick readings inside the cabin and had zeros across the board. But they're just continuing to let these levels dissipate, bring it down to 0, and then we'll resume hatch operations. We're just a little over an hour now, an hour and 2 minutes post splashdown.
Giờ đây thì Yeah, họ good to kiểm hear tra thấy Bob là and bên Doug report that they're bên good hanging trong out, là meaning they're hai phi feeling hành all gia vẫn right còn and they're pretty rất là comfortable staying inside for an just a toàn couple bình more yên, cho nên minutes. là họ tranh Yeah, thủ thời giờ bên they were ngoài để doing mà their lấy best xả prior tất to cả những leaving cái chất khí of khí playing độc ra. up. They were expecting Họ seasickness. muốn đưa nó tới cái mức độ số So 0 good, it để is cho nó good to an hear toàn that they're cho doing mọi well người làm still việc ở inside đó, the cũng như là Dragon cho các capsule. phi hành gia đi ra. Những cái loại mà xăng rồi những loại mà chất đốt này nọ trong đó, thì họ đang xả ra ở cái tới mức độ an toàn là 0 để bảo đảm cho phi hành gia đi ra cũng không sao, mà những người làm việc cũng không sao. Các bác sĩ thì ngay trên con tàu này thôi, các bác sĩ nói là có thể để tiếp tục để cho mọi người làm cái việc xả hơi này ra trước khi mà đón các phi hành gia ra. Chỉ một chi tiết nhỏ đó, chỉ cần một chi tiết nhỏ nhất mà không làm trọn vẹn là nó có hại hết cả một cái công trình. And Dragon SpaceX, we're still seeing good indications from the purge. We're looking to go about another 5 minutes and looking for 0 indications. If at any time you'd like us to speed things up, please let us know. Oh, we're good. Just keep doing what you're doing. We can wait the 5. Easy. All right, thanks, Doug. All right, so we'll settle in at least another 5 minutes while they just continue to disperse any trace remnants of those hypergol fuels around the service section of Dragon before we once again step into the hatch opening. We're gonna stay with you, stay with this until Bob and Doug are out of the capsule and into their medical quarters. At this point, Bob and Doug are still strapped into their seats. The seats have actuated away from the position where, I guess, in the orientation in which you see the capsule now. Hôm nay thì hai phi hành gia vẫn còn ngồi có gài dây an toàn ở trong cái ghế của họ. Departure phasing earlier this morning and yesterday, the orientation of the seats were such that essentially Bob and Doug would have been laying on their backs in the orientation where we see Dragon now. Currently, the seats have actuated upward slightly, so they are not completely upright, but they are reclined a little bit, nice and comfy there. But they are able to see in and out of those windows there that we see on either side of the side hatch. Các phi hành gia thì đang ngồi ở cái khu vực này nè. Khi mà họ đang ngồi mà cái ghế của họ đã được đưa lên cái vị trí đứng lại rồi, và họ ngồi ngay hai cái cửa sổ này, họ có thể nhìn ra. Họ đang ngồi đây đây. Họ có thể nhìn thấy cửa sổ trước với cửa sổ bên hông luôn. To the shore in just a matter of minutes, where a NASA plane is going to be standing by to then load them up. Chúng ta thấy các nhân viên này bắt đầu đã gỡ hết mấy cái bình hơi của họ ra rồi, có nghĩa là họ đã xả hết hơi ra rồi đó. Bây giờ họ đã đứng an toàn ở kế bên như vậy là mà họ bỏ hết mấy cái bình hơi của họ ra, bình thở của họ ra đó, là đã xả hết rồi. Như vậy thì có nghĩa là các phi hành gia cũng sắp sửa được ra rồi. Và như vậy thì những người nào mà đang buồn ngủ thì cũng sắp được đi ngủ rồi. Bên trong nghe nói là sắp được ra rồi, thích lắm, nói nghe tốt lắm. Cảm ơn. In light of one of the social media questions that we were asked earlier, someone asked if Bob and Doug have Netflix available on their heads-up displays there in the capsule, and they've actually been pretty busy throughout this mission. You know, monitoring telemetry and data, and checking for timing. And I would say now's about the time that they would certainly want something to watch, because you know, at this point, their only job left to do is get out of the capsule. Bây giờ thì hai phi hành gia cái công việc cả chuyến đi rất là bận rộn. Bây giờ là cái lúc mà họ có thể ngồi ngó thiên hạ trước mặt đang làm việc và chỉ đợi đi ra khỏi
cái phòng lái của họ thôi. Nãy giờ họ ngồi trong đây nè. Đó, họ ngồi trong chỗ này, họ dòm ra mấy chỗ này đang bên ngoài đang làm gì. Còn nói chuyện thì qua cái hệ thống bộ đàm. Once they became astronauts, and really a pretty flawless flight for Dragon. Obviously, we'll have all of the post-flight. Chào các bạn, nãy giờ chưa thấy mấy bạn này thì bạn Bình Hoàng nè, Chánh Chương 107 nè, Quang Trung, Vũ Nguyên Duy, Tiếp Tô. Bạn này thì có bạn tên đúng như Hồi giáo không đọc được. Bạn hay lắm. Going through and assessing the mission and working through the certification process, and we're already targeting. Phi hành gia làm việc gì đầu tiên khi ra ngoài? Bạn Phạm Anh hỏi. Theo nãy tôi nghe nói là cái đầu tiên người gặp phi hành gia đầu tiên sẽ là những cái nhân viên y tế, bác sĩ, kiểm tra sức khỏe của họ. And Dragon SpaceX are now planning to start the purge in 1 minute at about 19:57. Copy. Thank you. All right, well, with them stopping the purge in about a minute, that means that the levels have gone down to what they were looking for, and then we'll begin to step back into the hatch opening process, and then be able to get Bob and Doug egressing or moving out of the Dragon capsule. They've been in khí there mà họ xả ra bây giờ đã ở cái mức mà họ cần thấy tốt rồi. Since they departed the space station on Saturday. They had a sleep period, 8 hours of rest on the capsule on their way home. They've been up since a little bit earlier this morning, that wake coming about 4:40 a.m. Pacific, so a little more than 8 hours ago. And Dragon, the purge is now complete. One more Drager check, and then we should proceed with hatch opening. Lâm Channel, bạn Ngân Vlog. That is good news indeed. So confirmation that the purge is complete and that they're just going to do one bạn more Ngân Vlog test không to biết make là có sure cái that trang gọi là Vlog thì có cái trang hay không? Cái trang đó thì nhân dịp này thì cứ giới thiệu cho mọi người biết trang đó về cái gì để mọi người vào xem. Ngân Vlog. Hoa Nguyễn bên này thì bây giờ là 1 giờ rồi. 1 giờ 50, 12 giờ 59, 1 giờ. The crew have been giving us along the way. It sounds like they're doing great, they're feeling good, and they're pretty comfortable there inside a CrewDragon. Bạn Richard Lưu, nước Mỹ luôn mang đến mọi người nhiều lý thú trong cuộc sống. Cũng đúng, nhưng mà nơi nào cũng có cái lý thú của nó. Nếu mà mình khai thác đúng cái khía cạnh nào đó của nó thì sẽ có thôi. Đó là lý do vì sao mà chúng ta thấy có những người ở Việt Nam qua đây sống, nhưng mà cũng có rất nhiều người đi về Việt Nam sống, kiếm cái lý thú của nó. Dạo gần đây tôi thấy có một mấy ông Mỹ tên là gì? Anh Mỹ tên gì mà tôi không nhớ tên nhỉ? Anh hay mặc áo đồ bộ của phụ nữ ôm con gà đi ra ngoài phố. Anh đó là luật sư bên đây, về Việt Nam, làm vlog. Anh Mỹ râu đỏ. Again, this is the culmination of what has been about a 19-hour journey home, all starting yesterday as they departed the International Bạn Space Station. Nguyễn Ngọc Phương nói là mấy ông chuyên gia này câu giờ. Nãy giờ bạn không thấy họ làm gọi là không ngừng tay, sao mà bạn nói là họ câu giờ? Neil Menon will say hello and make sure that they're still doing all right, and then proceed to assist them. Đúng rồi, bạn Lâm Channel nói đúng, Phúc Mập. Cậu đó rất là vui. Đó, bắt đầu đã mở cửa lên rồi. Mở cửa lên rồi. Mở cửa này là chỉ mới là cái vòng ngoài thôi.
Không phải mở bên trong. Whether it was Anh này đang nói về successful cái clearing up the last lần bay possible lần trước moment. bay lên They had vào a ngày 31 flawless tháng ride 5 to orbit, a thành công. 19-hour journey to the International Space Station, where they just spent 62 days on board, 64 total days in space. They were Expedition 30, 62 ngày ở trên 63 cái trạm crew không gian quốc members tế mà tổng doing cộng là science 64 ngày, experiments, tính luôn 2 ngày spacewalks, bay nữa. repairs, Bay đi everything 19 on tiếng, board bay the về Orbiting 19 tiếng. laboratory. Their journey home began yesterday when they closed the hatch to Dragon and undocked Bắt đầu hours bay later về at từ ngày hôm qua. 4:35 p.m. Pacific. After 4 successful departure burns and a Có lẽ là thôi thì chúng ta có lẽ như đây là đủ rồi. Còn sau nữa là họ sẽ có một cái buổi họp báo nữa. and prepare Dragon Endeavour for its lift onto the recovery vessel. And just a little less than an hour following splashdown, we saw Bob Banks. Sau khi 1 tiếng đồng hồ, gọi là khoảng 1 tiếng đồng hồ chạm mặt nước thì bây giờ thì hai người đã ra rồi. And into the recovery ship's medical facilities safe and sound. Bây giờ họ sẽ tới cái trung tâm y tế để mà kiểm tra sức khỏe. Lâu còn gặp lại gia đình lâu. Back over to Houston. They're going to be reunited with their families, and that's going to bring an end to bay to về this Houston với gia đình flight. của họ. It's really been an honor and a privilege to share this journey with all of you as we open up this new era in human space flight. But I mean, just as we close the book on this mission, we're already counting down the days to the next CrewDragon flight. Yeah, absolutely. Khi đóng lại cái chuyến bay này thì chúng ta mở ra cái chuyến bay tới. Data and telemetry from this successful demonstration mission to prepare us for Crew 1, which is currently targeted to launch no earlier than late September. Crew 1 will be SpaceX's first operational flight, flying a full crew of 4 astronauts, including our tới sẽ bay first 4 Japan, bốn one phi of hành the gia international's vào tháng 12. partners on the space station. The mission will last approximately 6 months. It Và has sẽ been bay an incredible và sẽ ở đó honor 6 and tháng. joy to share this mission with the public, and the teams from SpaceX and NASA have worked so hard to get here and return this capability to fly humans from America. Continue to follow SpaceX and NASA online. And on our Cô này có vẻ xúc động khi mà nói tới cái khoản này. and social media updates for the next steps on the commercial crew program and the countdown to Crew 1. And we're going to continue to share the progress of Bob and Doug's trip back to Houston on social media. We also have a briefing Sau này coming up thì real soon. SpaceX sẽ có những cái chuyến bay gọi là Jim Bridenstine and officials from NASA and thương mại để SpaceX cho that's những coming người up nào right at muốn the du bottom hành of the vũ hour, trụ 1:30 sẽ p.m. được Pacific, đi 4:30 cho hành p.m. khách Eastern, 20:30 và chỉ một GMT. vé thôi. So we're going to say thanks one more time for tuning in, cheering on Bob and Doug as they return home. And we'll see you next time when we'll once again be sending astronauts on American rockets in American spacecraft from American soil. Như là bay từ đất của Mỹ với những phi hành gia Mỹ, tàu của Mỹ làm mà bây giờ đã quay trở lại. Coi như là chúng ta cùng với nhau xem cái buổi hôm nay là coi như là cũng gần 2 tiếng đồng hồ rồi. Bay đi trước đây, cách đây 64 ngày, bay lên. Ở trên đó 62 ngày, bây giờ bay về an toàn sau 19 tiếng đồng hồ bay xuống thì đã chạm nước biển và sau 1 tiếng đồng hồ chuẩn bị đã được ra. Hai phi hành gia này sẽ gặp các nhân viên y tế, sau đó sẽ được kiểm tra rồi sẽ gặp lại gia đình họ, bay về gặp lại gia đình họ sau. Chuyến tới của crew của cái phi thuyền này là dường như nghe là tới tháng 12 với 4 phi hành gia, gọi là toàn bộ cái phi hành đoàn đó. Lần này chỉ có bay 2 người thôi, lần tới sẽ bay 4 người, sẽ ở lại 6 tháng ở trên không gian. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong những lần tường thuật kế tiếp. Xin chào mọi người nhé.